Xin chào các bạn. Ngày hôm nay chúng ta sẽ chia sẻ và trò chuyện với cả chị Trần Yên Ly, là founder và CEO của Ethics Academy, hoặc là Học viện Nghi thức. Chị Yên Ly cũng là một người mà gần như là đã mở đường cho một cái mảng rất là mới ở tại thị trường Việt Nam, và gần như là cái Học viện Nghi thức này là một học viện đầu tiên ở tại Việt Nam. Nhưng mà hôm nay chúng ta rất là mong muốn là biết tại sao là chị Ly lại quyết tâm và là quyết định đi theo một cái ngành như thế này, và tại sao lại tại Việt Nam? Câu chuyện của mình thì bắt đầu từ việc là mình sống ở nước ngoài một thời gian khá là lâu. Thế xong rồi mình về Việt Nam, mình làm trong một cái tổ chức giáo dục. Và trong cái thời gian mà mình làm trong cái tổ chức giáo dục này thì mình thấy cái xu hướng mọi người, phụ huynh, trẻ em chuẩn bị để đi du học ấy, nó rất chi là căng thẳng và aggressive. Và mọi người sẽ tập trung rất là nhiều vào những cái kỹ năng cứng, điểm toán của con là gì, điểm tiếng Anh của con là gì. Nhưng mà mình thấy có một cái phần mà mọi người ít quan tâm đến, đó là kể cả những cái bạn nào mà có điểm toán, điểm tiếng Anh rất cao, đến khi vào cái cuộc phỏng vấn á, mà các bạn ấy có những cái ứng xử mà nó không được tế nhị hay là nó không được lịch sự, thì mình thấy cái kết quả của cái buổi phỏng vấn đấy nó vẫn không được thành công. Thì mình thấy rằng là wow, thế bây giờ có ai có quan tâm đến những cái ứng xử này không? Thì mình mới tìm hiểu thì nói thật là trước đây mình có nghe về bộ môn nghi thức, nhưng mà mình cũng rất là hoang mang về nó, mình không hiểu nó là cái gì cả. Thế sau khi tìm hiểu rằng là có một cái bộ môn chuyên về ứng xử, về giao tiếp, tên nó là nghi thức, thì mình đã tìm hiểu thêm. Sau đó mình đi qua lại Anh, là nơi mà mình trước đây mình cũng du học ở đấy. Mình đi học nghi thức, và sau đó là mình về thì mình mở Ethics Academy. Nhưng mà nôm ra để trả lời câu hỏi của Miro, thì là do mình thấy có một cái lỗ hổng trong thị trường về cái tầm quan trọng của ứng xử lịch sự cho các bạn, là một phần chuẩn bị cho các bạn đi du học. Nghĩa là cái đấy là một cái gọi là khởi đầu, một cái lý do vì sao đã bắt đầu. Nhưng mà tuy nhiên thì hiện tại thì Ethics cũng đang hướng tới các cái đối tượng nó rất là đa dạng. Ngoài các bạn trẻ có thể đang có nhu cầu đi du học ở nước ngoài, nhưng mà cũng có các cái doanh nghiệp cũng có thể là đang tiếp xúc, có những khách hàng, đối tác nước ngoài nữa. Thì hiện nay thì sau một cái thời gian dài mà Yên Ly đã triển khai, đã làm cái này trên thị trường Việt Nam, thì đã thấy những cái thay đổi gì trong cái lúc mà nếu mà so sánh với cả cái thời chưa bắt đầu và đến bây giờ thì nó đã có những cái thay đổi gì? Một trong những cái khó khăn đầu tiên khi mà Ethics đi vào thị trường, đó là mọi người còn không hiểu nó là gì. Sau đó khi mà mình bảo đấy nó là cái cách ứng xử, nó là cái quy tắc ứng xử giao tiếp, thì mà nhưng mà cái này thì là bà nội cũng dạy mà, rồi là bố mẹ cũng nói mà, tại sao lại phải đi học? Nôm na mà nói thì mọi người không hiểu rằng là bộ môn nghi thức, etiquette là một bộ môn chính thống, nó sâu chính thống đến mức độ mà ở nước ngoài, hay đặc biệt là ở Anh và ở Thụy Sĩ, để mà học nghi thức là mình phải đi đến trường học dạy nghi thức, tức là finishing school. Cái đầu tiên đó là cái khái niệm về những cái bộ môn gọi là nữ công gia chánh, nghệ thuật giao tiếp, là mọi người nghĩ là không có trường để học, hay là nó không phải là bộ môn thật. Điều thứ hai mà mọi người thường hiểu lầm về nghi thức, đó là nó chỉ dành cho phụ nữ. Đấy, nữ công gia chánh, học ăn, học nói, học gói, học mở, thì chắc là các chị phụ nữ thôi. Nhưng mà thực tế thì cái lịch sử của nghi thức là dành cho cả các bạn nam và các bạn nữ. Các bạn nam ngày xưa ở tuổi teen học thì sẽ học đi săn, thể thao, giao tiếp, cũng là đàn hát và gọi là nhảy ballroom á. Và con gái thì sẽ học nấu ăn, tranh vẽ, giao tiếp. Ngày xưa thì nghi thức sinh ra là cái mục tiêu là để giúp các bạn ấy tìm được bạn đời, social skills, kỹ năng mềm, kỹ năng giao tiếp, để làm thế nào mà tìm được một người bạn đời cho nhau. Thế nhưng mà bây giờ thì nghi thức nó không còn như vậy nữa. Bây giờ khách hàng của Ethics sẽ là các chủ của doanh nghiệp, tập đoàn, các bác phu nhân, các bác chính trị gia, bất kể ai mà có nhu cầu giao tiếp với một nền văn hóa, hay là muốn hòa nhập với một nền văn hóa mới, thì sẽ tìm đến Ethics. Có thể là bây giờ rất là muốn là tận dụng cái thời gian này với cả Yên Ly là để làm rõ hơn một chút, tại vì là Yên Ly cũng là một người từ một nhà ngoại giao. Thì rất là nhiều người ta hay hiểu lầm cái việc là nghi thức thì nó sẽ liên quan đến những cái việc lễ tân, tiếp đoàn cấp cao, rồi là thế này thế nọ. Tuy nhiên là ta đang nói thì cái nghi thức nó có vẻ như là nó là cái cách ứng xử nhiều hơn. Thì không biết là Yên Ly có thể là làm rõ hơn một chút là hai cái này nó khác gì nhau, hoặc là nó liên quan gì đến nhau không? So nghi thức, khi mà mình được đào tạo là nghi thức Anh Quốc, châu Âu. Sau đó mình tìm hiểu thêm về nghi thức quốc tế. Mà nôm na hồi mình được đào tạo thì đấy, rõ ràng là sẽ dùng dao dùng dĩa như thế nào, cách uống trà như bà Queen ra sao, cách chào như bà Queen như thế nào. Thì thực ra nghi thức nó là những cái quy tắc ứng xử và giao tiếp qua nhiều hình thức
đó. Mình sẽ quan tâm rằng là hôm nay Miro mặc gì. Đấy cũng là cái cách mà Miro giao tiếp với mình qua cái trang phục của Miro. Tại sao lại Miro lại để tay trên đùi như thế kia, tại sao tại sao Miro lại uống gì nhỉ, uống nước này. Tất cả mọi interaction của chúng ta nó đều là một cái sự giao tiếp, thì nghi thức nó phủ hết những cái đấy. Cái điều thứ hai mọi người hiểu lầm đấy, như Miro nói, tức là mọi người sẽ nghĩ rằng là nghi thức thì sẽ là phải ở trong cái bối cảnh lễ tân, đón tiếp khách. Core value của nghi thức là ứng xử ra sao để làm cho khách của mình, whether là người nước ngoài hay là người cùng nước, cảm thấy được tôn trọng, cảm thấy được kết nối, và cảm thấy được thoải mái khi nói chuyện với mình, khi tương tác với mình. Thì cái đấy nó có rất là nhiều cách để mà thể hiện, đúng không? Serve trà cho người ta như thế nào là cũng một cách để mà mong là họ cảm thấy là mình trân trọng họ, mình chào họ ra sao, team của mình phải ăn mặc như thế nào khi đón tiếp họ. Thì đấy, nghi thức thực tế nó là làm thế nào để mà những người xung quanh của mình cảm thấy rất chi là được tôn trọng khi ở cạnh mình. Và những cái quy chuẩn, quy tắc như là lễ tân thì nó chỉ là một phần để mà execute hay là để mà thể hiện được cái message đấy thôi. Nhưng mà nó exist trong mọi ngày của chúng ta. Miro ngồi đây, mình cũng sẽ có vài nghi thức để mà making sure rằng là chúng ta có một cái buổi nói chuyện thân mật. Có thể nói là đấy là nó soft skills. Nó là bao gồm soft skills, có thể nó rộng hơn một chút, nhưng mà cái thể là nghi thức nó là một trong những cái bộ môn của soft skills, đúng không? Nhưng nghi thức thì nó đặc biệt ở chỗ rằng là nó phụ thuộc rất nặng nề vào văn hóa. Ý mình ở đây rằng là nghi thức, tại sao ở Anh Quốc nó lại có văn hóa nghi thức trà chiều, thì mình được đào tạo về cái văn hóa đấy, nhưng không phải lúc nào mình cũng sẽ ngồi với Miro là mình cũng sẽ phải uống như là người Anh, hay là ở Việt Nam uống trà đá cũng sẽ phải cầm tách lên như người Anh. So nghi thức nó dựa vào nền văn hóa. Do vậy rằng là ở Việt Nam chúng ta cũng có nghi thức. Cái đấy là cái nó cụ thể hơn với soft skill. Soft skill thì nó phủ hết. Còn đây là chúng ta cần phải có cái sự awareness, cần có cái sự quan sát của cái nền văn hóa, và cái ứng xử của chúng ta nó sẽ dựa vào cái nền văn hóa đấy để mà hòa nhập vào. Thế thì bây giờ chúng ta có thể nói về cái văn hóa nhiều hơn đi. Tại vì là đúng là cái sự khác biệt văn hóa nó cũng là một trong những cái rất là quan trọng khi mà mình giao tiếp với cả bạn bè, đối tác của mình. Cái văn hóa Việt Nam thì đúng là nó rất là phong phú, vì văn hóa nó đã khác biệt giữa các cái miền của Việt Nam rồi. Thì nếu mà trong cái quá trình nghiên cứu thì bây giờ nếu mà nói về cái đặc trưng của văn hóa người Việt Nam thì nó sẽ có những cái gì? Là một người mà mình consider mình là một người Việt Nam, nhưng cái background của mình cũng rất là đa dạng. Mình đã sống ở Nhật, ở Thụy Điển, ở Anh, ở Mỹ, ở Philippines một thời gian. Mình đâu đấy tự identify là một người đa văn hóa. Đâm ra khi mà mình về Việt Nam, mình rất là hiểu là không biết là Miro có cảm thấy là cái sự kiểu như đi chợ ấy, nó có cái gì unique không, hay là uống trà chanh ngồi về hè của mình nó có cái gì unique không. Nhưng mà khi mà mình nhận thức về cái điều đấy thì đấy là những cái nét nó rất là đậm văn hóa. Khi mà mình nhìn thấy, mình thích, như ban nãy mình có chia sẻ, đó là hồi nhỏ mình không nhận thức, nhưng mà gần đây mình có để ý rằng là ở Việt Nam vẫn có các bác, các cô, các bà sáng ngủ dậy vẫn mặc quần áo ngủ á, đi chợ á. Cái đấy nó rất chi là unique. Và không phải là vì chúng ta không có quần áo để mặc, mà đây là một cái thái độ nó rất là chill của maybe người Hà Nội, mình ngủ dậy, mình lê hơi trong nhà, mình không cần phải mình không cần phải kiểu như quá official để mình thay một bộ quần áo mới, xong rồi mặc cái quần áo nhà đấy đi ra chợ. Thì đâu đó nó nói về cái văn hóa là chúng ta rất là relax, chúng ta rất là take it easy. Và đấy, những cái nét văn hóa đấy thì đối với mình nó rất là thú vị. Còn cụ thể hơn thì mình thấy người Việt Nam yêu ẩm thực, mình là một cái văn hóa mà chúng ta ăn day and night, đêm cũng có đồ ăn, trưa cũng có đồ ăn. Mình rất là hospitable, mình rất là hiếu khách. Khách quốc tế nào đến, người thân, người lạ, đối tác, mình cũng luôn luôn là thế ăn gì nào, luôn luôn sẽ nghĩ đầu tiên là họ sẽ ăn gì, xong rồi mình còn đón họ đi chỗ này chỗ kia được không, họ có cần người đón người đi không. Mình rất là chu đáo á. At least ở Hà Nội thì mình thấy rất là chill, đó là cái văn hóa rất là chill. Còn Sài Gòn thì vào đây mọi người cũng rất là dễ chịu ạ, kiểu như không in a hurry, và có in a hurry nhưng mà very open. Thì đấy là cái mà mình nghĩ là có ở trong Sài Gòn. Miro thì sao? Thật ra là đúng là nếu mà nói về cái việc là đi chợ thì rất là nhớ có một cái trải nghiệm là đưa các bạn ở bên Slovakia, nghĩa là các bạn học, các bạn thân đưa về Phú Quốc chơi. Thì bên đấy thì nếu mà đi chợ thì thường họ không biết những cái chợ như kiểu Việt Nam mình, nhưng mà họ vào siêu thị họ mua những cái thứ đã chuẩn bị sẵn. Hoặc là có những người khác người ta chuẩn bị cho họ rồi. Nhưng mà lúc ấy rất là nhớ là đi vào trung tâm Phú Quốc của thành phố thì có những cái chợ và nó có tất cả những cái con mình có thể ăn được, nhưng mà tất cả mọi thứ là sống. Đúng. Và nó đang dễ thành đài chợ. Thì trong đấy có một bạn ấy là
chuyên làm về vệ sinh dịch tễ. Ở bên đây là cái gì? Sinh dịch tễ là gì? Vệ sinh dịch tễ là ví dụ nhà hàng, quán ăn, khách sạn mình mở ra thì mình phải có cái giấy của họ đảm bảo tất cả mọi thứ đảm bảo vệ sinh, như là thoát nước như thế nào, nước sạch ra sao, rồi là chuẩn bị rồi các cái quy chế, cái gọi là cái quy trình nấu nướng của mình như thế nào thì phải qua cái đấy. Ok. Thì bạn ấy bảo là ví dụ như cái việc này thì ở bên kia không bao giờ thông qua được, mà không bao giờ được cấp giấy phép để hoạt động cho cái chợ này hoạt động. Và các cái nhà hàng họ có những con ếch, con cá ở bên đó và họ sẽ lấy từ xô và họ mang vào bếp họ nấu. Thì ví dụ như bên châu Âu thì bên châu Âu không có cách nào mà có thể là cho phép những cái quán ăn này hoạt động được. Thì đó là một cái sốc, nó là cultural shock đối với cả các bạn đó. Tuy nhiên là đấy là một cái gọi là văn hóa của mình. Chính xác. Thì hoặc là nói đến cái việc là mình mặc đồ ngủ đi chợ ra ngoài chẳng hạn, thì đối với cả một số người thì người ta lại bảo là khi mà mình đã ra ngoài đường, kể cả mình ở nhà mình đều phải đẹp và mình sẽ phải là mặt mũi nó phải lịch sự. Thì nếu mà mình không làm như vậy thì mình sẽ là không tôn trọng người khác. Thì đó cũng là một cái gọi là mâu thuẫn giữa văn hóa đối với nhau. Đúng, thế nhưng mà cái đấy nó chỉ applicable, nó chỉ đúng là phù hợp nếu mà mình đang ở châu Âu, kiểu như ngủ dậy ở châu Âu không thể là mặc quần áo ngủ ra ngoài đường đi siêu thị được, đúng không? Thế nhưng mà ở bối cảnh Việt Nam đấy, vì neighbor của mình cũng làm thế mà, thực ra mình đâu có bị lạc lõi, và mình không lạc lõi thì chưa chắc là mình đã làm cho người kia cảm thấy không được tôn trọng. Mình chỉ có khả năng làm cho người kia không cảm thấy tôn trọng khi mà người đấy cảm thấy bị lạc lõi, tức là mình đang làm một hướng nhưng mà họ bị lệch sóng chẳng hạn. Thì đấy là khi mà họ cảm thấy bị isolated, awkward, không biết ứng xử như nào, thì đấy là sai nghi thức, là mình không làm đủ trách nhiệm để họ cảm thấy làm thoải mái. Nhưng đây có một cái ví dụ này, không biết mọi người còn nhớ cách đây vài năm có một bác mà dẫn bác Obama đi cho cá ăn á, có những cái series đấy không? Sau đó là trở thành một cái meme, là vì bác gái đã đổ cả cái xô cá vào hồ, xong rồi Obama kiểu như like what's happening. Thì hồi đấy bác gái bị trách rất là nhiều là tại sao lại có cái hành động nó shocking như vậy. Nhưng về mặt nghi thức á, bác ấy không làm sai. I mean, đấy là cách người Việt Nam cho cá ăn mà. What can we do? Cái điều mà bác ấy hoàn toàn có thể đã làm nhẹ cái vấn đề đấy đi, đó là khi mà thấy Obama bắt đầu cho nhún con cá một thì bác ấy nên nói rằng là Obama ơi, để tôi hướng dẫn bác cách người Việt Nam cho cá ăn nhé. Và sau đấy cả hai người cùng cầm xô và cùng hất vào trong hồ, thì nó đã không trở thành meme. Cái meme đó là vì Obama bị shock văn hóa, và shock văn hóa happens khi mà chúng ta không explain cái context, khi mà chúng ta không giải thích rằng là đây là cách chúng tôi làm ở đất nước này. Thực tế nói về nghi thức ấy, nó không có đúng, nó không có sai, đó chỉ có đúng và sai trong bối cảnh thôi, là trong bối cảnh này bạn phải ứng xử như thế nào. Và vì trong văn hóa là gì, cái mà mình nghĩ là lịch sự bây giờ như là đi mặc quần áo, ngủ, đi chợ chẳng hạn, là một cái rất là bất lịch sự ở văn hóa khác, nhưng mà nó lại không quá bất lịch sự ở văn hóa mình. So cái đấy là mọi người nên hiểu về nghi thức. Nó là những cái tools, nhưng mà cách mình sử dụng như thế nào mới là cái sự thông minh của giao tiếp. Đấy là cái chiều mà các bạn quốc tế đến với Việt Nam thì họ sẽ cần phải accept và cần phải tìm hiểu về các cái gọi là phong tục tập quán của Việt Nam, và một phần nào đó là cũng nghi thức để tránh những cái trường hợp weird situation là mình sẽ có một cái gọi là cái thể hiện nó hơi quá bất ngờ. Nhưng mà bây giờ nếu là người Việt Nam thì gần như là bây giờ là cái việc mà mình đi ra nước ngoài, mình đi du lịch, mình đi du học và mình đi làm việc ở nước ngoài không còn quá xa lạ nữa rồi. Thì ví dụ như kiểu mình sang các cái quốc gia như kiểu là Nhật, thì Nhật cũng là một cái quốc gia gần như là họ có những cái đặc trưng của họ, và gần như là đi đâu mình cũng có thể biết và phân biệt được đấy là người Nhật. Và họ cũng có một cái gọi là tôn trọng người đối phương của mình, rồi là có những cái tôn trọng gia đình, rồi là đồng nghiệp. Nếu mà theo Yên Ly nghĩ rằng thì chúng ta trước khi có thể đi du học, trước khi có thể sang đấy là gặp đối tác, thì chúng ta cần phải làm gì để trang bị cho mình những cái thứ cơ bản nhất. Tại vì là nghe cái chỗ này thì có vẻ là có rất là nhiều thứ khác nhau mình cần phải lưu ý đến. Tuy nhiên là cái gì là cái cơ bản nhất khi mà mình đi ra nước ngoài, lấy Nhật là ví dụ đi. Thì đấy, cái cơ bản chắc là cái tư duy hiểu đã rằng là cái gì mà mình nghĩ là đúng ở đất nước mình ấy, như là dùng đũa. Có một lần nhá, mình đi sang Thái, mình rất chi là ngạc nhiên là họ không dùng đũa. Họ cũng là người châu Á mà tại sao họ không dùng đũa? Mình biết là họ sẽ dùng thìa và dĩa, chứ họ sẽ không dùng đũa, trừ khi mình hỏi đũa. Thì cái đầu tiên mình nghĩ điều quan trọng ấy, đó là mình phải thực sự nhận thức rằng là chúng ta tuy là cùng loài người, nhưng mà cái văn hóa ứng xử, cái phong tục là mỗi văn hóa đều khác nhau. Đừng bao giờ nghĩ rằng là cái mình làm bình thường hàng ngày ở đây cũng được áp dụng ở bên kia. Và khi mà mình có cái tư duy đấy rồi thì cái cách mà mình tìm hiểu về thông tin ấy, nó cũng rất là phong phú và đa dạng và rất là open. Mình sẽ không ngại ngùng hỏi.
bạn ơi, mình xin lỗi, mình chưa bao giờ uống matcha bao giờ, có cách nào uống đúng không? Hay là bạn ơi, mochi là cái gì đây? Tại sao nó nhũn như thế này? Có cách nào để mình ăn không? Ban nãy mình vừa nhìn thấy ngoài kia là có bác ấy cúi chào, cho mình hỏi đấy có phải là cái cách mà bạn chào hỏi ở gì nhà đất nước của bạn không? Đấy là cái cách trực tiếp để hỏi đã, rất là open với question, không ngần ngại. Còn cách thứ hai thì trời ơi, hello internet. Chúng ta sống ở một cái thế giới mà thông tin nó rất là đầy đủ. Đâm ra khi mà mình đã có cái ý thức là cái phong tục phong quán nó matter, nó là cái key để mà mình kết nối hoặc là mình làm ai cảm thấy không thoải mái, thì lúc đấy thì mình sẽ tự tìm hiểu thôi. Thì đối với mình đấy, nó là hai cái tips đấy. Còn nói về cơ bản thì nó tùy vào cái bối cảnh của công việc của mình đi sang đấy để mình du lịch thì cơ bản sẽ là vào nhà hàng như thế nào, gọi taxi ra sao. Còn nếu mà cái bối cảnh của mình là mình sang đấy mình làm business thì đấy, đưa business card như thế nào, tặng quà gì cho họ là những cái mà mình sẽ cần phải tìm hiểu. Đúng là ví dụ như kiểu là trước đây thì làm một số các công ty mà đi gặp đối tác nước ngoài, thì đặc biệt là Nhật hoặc là Hàn Quốc cũng có một số các cái gọi là các cái đặc trưng của họ là mình cần sẽ phải tôn trọng. Là một khi mà mình đã sang đấy rồi thì họ expect hoặc là họ rất là đang expect ngay từ đầu là mình sẽ phải hiểu được cái văn hóa của họ, là cúi chào, đưa các visit ra sao, rồi là thậm chí là mình chuẩn bị cái slide là phải như thế nào. Và có thể là các cái công ty công nghệ hay dùng slide nó rất là đơn giản, nó rất là chỉ cần một hình, hai hình, một ba chữ. Tuy nhiên là ví dụ sang bên Nhật thì là họ cần phải có slide để họ đọc, và gần như là họ sẽ không nhìn người trình bày, nhưng mà họ sẽ nhìn ngồi slide. Đọc, hoặc là ngồi đọc highlight. Đấy là những cái thứ rất là khác biệt. Ví dụ các bạn Mỹ sang đây thì nó chỉ cho xem đúng một hình và nó chỉ có tập trung vào người đang diễn giả và người trình bày. Còn Nhật thì gần như là mình đứng ở đó thì mình có thể đứng ở sau sân khấu cũng được, hoặc là đứng ở phía đằng sau thì cũng không vấn đề gì cả. Cũng là một cái gọi là cũng cái kinh nghiệm để làm sao là có rất là nhiều các cái doanh nghiệp Việt Nam hiện tại đang muốn sang đấy để tìm kiếm đối tác. Nhưng mà thực ra là cũng nghe rất là nhiều feedback khác nhau là cái quan trọng nhất là cái việc là cái khác biệt văn hóa. Thì là sẽ không thành công lắm. Nếu mà mình quay trở lại Việt Nam ấy thì Việt Nam thì bảo là văn hóa Việt Nam, tuy nhiên là ví dụ người miền Bắc, miền Trung, miền Nam cũng có những cái văn hóa, cái phong tục khác nhau. Các bạn quốc tế mà đến Việt Nam chẳng hạn, để họ hiểu được và họ absorb được cái văn hóa Việt Nam thì gặp một người miền Bắc đang sống ở trong Sài Gòn thì làm sao mà giải thích cho các bạn Tây như thế nào là người Việt Nam, đây là người Việt Nam. Mình nghĩ rằng là đấy, giữa người miền Bắc và người miền Nam đã có cái sự khác biệt trong văn hóa rồi. Bây giờ lại là một người miền Bắc ở Sài Gòn nữa thì mình sẽ trả lời họ ra sao. Đầu tiên thì mình nghĩ rằng là họ cần phải đưa cho cái context rất là quan trọng, cái story, cái câu chuyện là thứ nhất, mình là người miền Bắc, đâm ra mình sẽ có những cái ứng xử này, nhưng cái môi trường Sài Gòn ấy thì nó sẽ hỗ trợ những cái ứng xử ABC ra sao. Thì nó đối với mình nó luôn luôn là cái cách mà mình đưa cho họ cái why thôi. Vì ngay cả trong văn hóa, nếu mà Miro để ý nói đến cái sự khác biệt trong văn hóa, thực ra là không ai đúng và không ai sai. Mình có nhớ một cái ví dụ rất là cụ thể, đó là mọi người sang đây, người Tây họ rất là không thoải mái khi nhìn thấy chúng ta ăn chân gà, gặm chân gà, ăn ốc với lại cái kim băng chứ không có một cái dĩa. Và đôi lúc hay là đấy, nhìn thấy các bà các cô lại mặc quần áo ngủ đi ra chợ. Những cái đấy nó không đúng và nó không sai. Mình cần phải giải thích cho họ rằng là chúng tôi có đũa, chúng tôi cũng có dao và chúng tôi cũng có dĩa. Chúng tôi không phải là không có, đâm ra chúng tôi mới cầm tay, mà chúng tôi cầm tay, cầm chân gà lên ăn là vì nó là cái practical nhất, nó là cái đúng nhất để ăn cái món này, và nó sẽ ngon nhất nếu mà bạn cầm tay. Chứ còn bây giờ bạn loay hoay với một cái đũa chẳng hạn, nó lại rơi lên quần áo của bạn, nó lại bẩn thì bạn thực sự cũng không thể nào enjoy được cái chân gà đấy. Cái câu chuyện nó rất là quan trọng, cái context tại sao chúng ta ứng xử, the way chúng ta ứng xử nó rất là quan trọng. So coming back to cái câu trả lời của Miro, đó là explain như thế nào, thì mình probably sẽ explain rằng là đấy, Sài Gòn thì sẽ có những cái văn hóa như thế này nhé, nhưng vì mình là người Bắc, đâm ra mình sẽ có những cái ứng xử nó slightly khác, nhưng mà hãy hiểu cái context là chúng ta đang ở Sài Gòn. Còn đâu đấy, vì mình cũng không ở Việt Nam quá lâu, mình thấy rằng là người Việt Nam cũng rất là phong phú, mỗi miền có một cái ứng xử khác nhau. Để mà nói rằng là có thể group người Việt Nam vào thành bullet points như thế nào thì đấy, như mình chia sẻ, đó là họ rất là hiếu khách này, họ rất là welcoming và rất là ấm áp này. Còn đâu mình thích cái sự diversity, mình thích cái sự khác biệt giữa người miền Nam và người miền Bắc. Mình thấy cái đấy nó mới làm chúng ta exciting. Bây giờ nếu mà
có vẻ như là cái câu chuyện này nó rất là rộng. Đấy cũng là một cái struggle với ethics đó, là nó quá rộng, đâm ra mọi người đến mọi người bảo thế cuối cùng nó vẫn là cái gì, đâm ra mình đã phải really cố gắng narrow nó down thành là nó là giao tiếp với văn hóa. Ví dụ như ethics thì có thể giúp đỡ như thế nào, tại vì là các bạn có thể là sẽ đặt câu hỏi là chúng ta sẽ phải bắt đầu học cái này từ bao giờ, khi nào cần phải bắt đầu học, liệu mình học thì anh chị em mình có cần phải học cùng hay không, hay là bố mẹ có cần tham gia hay không, thì ethics đang đóng vai trò như thế nào, và những cái thứ nào mình có thể expect là nếu mà bây giờ chẳng hạn Miro đang cảm thấy là mình đang thiếu một cái kỹ năng này thì đang muốn đăng ký với ethics, xong rồi là không biết là liệu em trai có cần đi học hay không, hay là rủ bố mẹ đi học hay không, hết bao nhiêu thời gian, bao lâu. First of all, mình nghĩ rằng là mình xây ethics lên với vài cái mission nhỏ. Cái thứ nhất là ứng xử quan trọng. You know, bạn có thể giỏi, bạn có thể xinh, nhưng bạn ứng xử kém thì nó cũng chỉ đến thế thôi. So cái ứng xử nó matter. Cái sự lịch sự, cái sự làm cho người khác cảm thấy được chấp nhận, được seen, được tôn trọng, nó là một cái yếu tố rất quan trọng trong tương tác hàng ngày. Ngay cả tương tác business, ngay cả tương tác bán hàng. Cái ứng xử nó là emotional, nhưng mà nó really quan trọng. Thì đấy là cái đầu tiên mà ethics muốn làm rõ. Cái thứ hai, mình nghĩ mình muốn làm rõ qua ethics đó là mỗi văn hóa, như mình nói, có một cái phong cách ứng xử riêng. Đâm ra trước khi bạn đi vào một môi trường mới cũng có thể là một cái tập đoàn mới, văn hóa tập đoàn trong nội bộ, trong nước ấy, tức là từ tập đoàn này sang tập đoàn kia họ cũng có những cái văn hóa riêng. Thì hãy acknowledge điều đấy, hãy nhận thức rằng là họ khác nhau và chấp nhận, và hãy nhập gia tùy tục. Đấy, có lẽ là nhập gia tùy tục là cái điều thứ hai mà mình muốn chia sẻ, đó là cái tầm quan trọng của nhập gia tùy tục để mà tạo được sự kết nối. Và cái thứ ba là đấy, vậy thì làm thế nào để mà làm được những cái đấy, thì là ở ethics là mình sẽ dạy những cái quy tắc ứng xử specifically, và nó đi rất là detail. Nếu mà bạn muốn tìm hiểu về nghi thức uống trà chiều như thế nào thì yes, cái đấy mình cũng dạy, nhưng mà nó có những cái fundamental, những cái nó foundational hơn rất là nhiều. Đó là nếu mà nói chuyện với Miro như thế này, khi nào mình nên cắt lời Miro, khi nào mình nên lắng nghe Miro, khi nào mình nên gật đầu với Miro để mà Miro cảm thấy là mình đang lắng nghe. Đó thì nó trickle down xuống đến những cái chi tiết rất là nhỏ. Để khi nào học nghi thức, ý thức với các bạn trẻ thì mình không bao giờ nói về nghi thức lễ tân là gì, hay là trà chiều, hay là ăn uống là gì, mà mình luôn bắt đầu với việc rằng là tại sao ứng xử lịch sự lại quan trọng. Các bạn trẻ cần phải hiểu cái đấy, tại sao cái lịch sự nó lại quan trọng. Mình luôn có một cái câu mà mình hỏi mọi người, đó là mọi người đã bao giờ không chơi được với ai, hay là kiểu như không hợp với ai vì người đấy quá lịch sự không? Đã bao giờ bị chê rằng ôi nó lịch sự quá, không thể nào chơi được với cái điều đấy, không, đúng không? So cái ứng xử lịch sự nó truly là a gift that keeps on giving. Không ai sẽ phản đối bạn nếu mà bạn có ý thức, bạn lịch sự. However, cái lịch sự đấy thì nó lại có cái định nghĩa khác nhau ở mọi văn hóa khác nhau. Thì đối với các bạn trẻ thì đấy, cái tầm quan trọng là phải hiểu được rằng là đấy, bây giờ con học tốt, con học giỏi, thế nhưng mà cái việc mà con phải biết chào mọi người, con phải có ý thức, con phải dọn sau khi con sử dụng đồ của mọi người là cái quan trọng. Thì cái đấy là bắt đầu từ nhỏ. Đến tầm tuổi Miro chẳng hạn, đến Miro đến ethics thì mình phải biết nhu cầu của Miro là gì, Miro sắp tới có đi công tác không, hay là Miro lại mời bạn quốc tế về, thì lúc đấy thì chúng ta sẽ ra được cái solution. Cái việc này ví dụ như kiểu là trong thời gian vừa rồi thì Miro đang đi tìm kiếm trường học cho con. Thì gần như là trong các cái trường học preschool, nghĩa là từ 18 tháng đến lúc khoảng 5 tuổi, 6 tuổi. Okay. Thì một trong những cái phần này nó đưa trong chương trình đào tạo, nghĩa là họ cũng dạy làm sao ứng xử với cả các bạn như nào, mình behave như thế nào khi mà cô giáo vào, khi là các bố mẹ khác, phụ huynh khác vào. Thì gần như là cái này cũng đã bắt đầu triển khai từ cái lúc rất là nhỏ, là từ gần như là 18 tháng, có thể các bạn chưa nói được, không được tát bạn, không được ẩn bạn, mà chỉ được. Nhưng mà với một cái quy mô, cái quốc gia to như Việt Nam, rộng như Việt Nam 100 triệu người ấy, thì làm sao chúng ta scale được? Có thể là cái ethics chỉ nó là affordable, hoặc là không phải affordable, nó là accessible cho những thành phố lớn là Hà Nội, Hồ Chí Minh, thậm chí maybe Đà Nẵng. Tuy nhiên là cái này chúng ta cần phải xây dựng across Việt Nam thì đúng. How? Like đang đi nên mở TikTok không? Because you know đấy là cách duy nhất, nhanh nhất. Mình nghĩ là qua những câu chuyện, qua những cái buổi chia sẻ như thế này, lan tỏa ra cho mọi người hiểu được rằng là đấy, có một cái bộ môn như nghi thức là bộ môn chính thống, mình có thể học được
tầm quan trọng của ứng xử, tầm quan trọng của phép lịch sự. Đấy, bằng cách chia sẻ thôi. Còn về việc mà gọi là lan tỏa cho đất nước Việt Nam thì trời ơi, business strategist ai ở đấy không? Please help. Mình chưa nghĩ đến được, nhưng mà hiện tại thì mình mong là mình sẽ có thể chia sẻ được qua những cái buổi trò chuyện như thế này. Yes, mình nói thật về cái việc là mình có thể cũng đang suy nghĩ đến làm content creating, đưa những cái khái niệm mà nó rất là xa vời với mọi người. Vì mình hiểu, mình rất biết, mình nói chuyện với đủ người. Học viên cũng nói rằng là chị Ân Ly ơi, trời ơi, thế nghi thức nó là cái gì? Thì mình mong là mình đâu đấy có thể compact nó lại và đưa cho nó một cái language nó accessible hơn, mọi người dễ hiểu về nó hơn, và thực sự nó rất chi là được sử dụng everyday á. Mọi người nghĩ nó cứ phải xa vời, như mọi người bảo rằng là giao tiếp liên văn hóa tức là phải đi du lịch á. Không, giao tiếp liên văn hóa bây giờ nó có cái sự khác biệt giữa văn hóa giữa generation chẳng hạn. Con cái cũng có văn hóa khác bố mẹ. Lý do vì sao? Tại vì trái đất của chúng ta rất là phẳng. Các bạn bây giờ không cần phải đi du lịch, không cần phải đi du học để mà bị ảnh hưởng bởi cái văn hóa nước ngoài. Chúng ta bị ảnh hưởng qua social media, chúng ta bị ảnh hưởng qua phim, qua Netflix. Chúng ta constantly đang sống ở một cái thế giới rất là đa văn hóa. Do vậy mình nghĩ rằng là bằng cách sharing thôi. Có thể chúng ta bridge sang luôn cái việc là ethics đã có mặt trên thị trường cũng có một thời gian cũng dài rồi. Rõ ràng cái nhu cầu và cái sự cần thiết của cái việc này đang có, và gần như là nó là một cái việc của cái giao tiếp hàng ngày, cái cuộc sống hàng ngày của mình. Nên Ly bây giờ cũng đang gọi là cũng đang somehow là ổn định, nghĩa là cũng đã trải qua ups and downs, và bây giờ cũng đã ổn định, và maybe cứ coi là hiện tại là đang thế rồi. Thì nếu mà đi xa hơn thì ethics trong cái gọi là cái imagination của Yên Ly hiện tại thì ethics trong thời gian tới sẽ là gì? Cái này nó không hẳn là ở trong cái funnel hay là cái strategy của ethics, nhưng mà cá nhân mình thì mình đang rất chi là mong muốn tìm một cái cách nào đấy để có thể đưa Việt Nam ra thế giới. Mình actually mình cũng không biết đây là qua sản phẩm hay qua dịch vụ hay qua câu chuyện. Mình cũng chưa biết được. Thế nhưng mà cái góc nhìn của mình hiện tại đó là ngày xưa mình đi học du học, mình là người châu Á, mình rất chi là bị hạn chế với mọi mặt, mình còn bị bắt nạt cơ. Đâm ra cái địa vị là một người châu Á trên thế giới cách đây 20 năm nó rất là hạn hẹp, limited in every way. Nhưng bây giờ thì mình thấy cái địa vị của một người châu Á trên thế giới nó đã khác. Mình có representative, mình đã Hàn Quốc đã lead the way với K-pop, với K-drama, là một người châu Á trên thị trường thế giới bây giờ nó có một cái value khác. Hay là gần đây thì Michelle Yeoh được rất là nhiều giải từ SAG Awards, BAFTA trong cái phim mới ấy. Đấy thì là representation bây giờ nó có một cái weight to it. Thì bản thân mình vì làm về văn hóa, làm về giao tiếp liên văn hóa, mình đang suy nghĩ rằng là người Việt Nam chúng ta sẽ có một cái signature gì về mặt văn hóa trên thế giới được. Câu trả lời nó không được solid và concrete. Đấy có lẽ là mình đang đi tìm một cái gì đấy, và ethics có thể hỗ trợ cái đấy như thế nào thì mình cũng chưa rõ. Nhưng mà mình đang rất muốn là Việt Nam có được một cái chân dung hay cái signature gì đấy để mà tất cả mọi người nghĩ đến Việt Nam thì sẽ nghĩ đến cái đó. Mình không biết đây là sản phẩm hay là dịch vụ nhá. Nhưng mà mình thấy cái thời buổi này là cái thời buổi mà Việt Nam hoàn toàn ready để có được một cái signature như vậy. Có thể cái đấy nó sẽ là cái câu chuyện to lớn hơn một chút. Tại vì hiện tại ví dụ bạn bè của Miro ở châu Âu ấy, khi mà nói đến Việt Nam thì họ sẽ là bún bò, sẽ là phở. Không, thì đúng thì mình rất là hiểu nó sẽ là ẩm thực, nhưng mà mình also muốn zoom nó into something very solid. Ví dụ như là nói đến Nhật thì mình sẽ có vài thứ, sẽ nói đến matcha ngay. Thế nhưng mà phở thì nó take different shape and different form ở nhiều nước. Mình muốn zoom into something mà either một cái brand hay là một cái dịch vụ mà just really bạn đến Việt Nam là you have to try it. Hôm vừa rồi vừa hỏi các bạn xem là cái audience của Vietnam Innovator đang là ở đâu, đang là tuổi tác như thế nào. Thật ra là chắc là về mặt độ phong phú thì cũng rất là tốt, tại vì đa số các bạn là đang ở trong cái tuổi là cũng đang suy nghĩ là chúng ta có thể làm gì. Có rất là nhiều bạn đang sinh sống học tập ở nước ngoài. Rất là mong là thông qua cái channel này là có thể các bạn có thể đóng góp ý tưởng cho Yên Ly và có thể Yên Ly cùng đồng hành. Tại vì là cái việc đúng là để đưa Việt Nam lên một cái bản đồ thế giới bằng một cái hình thức nào đó, nó là brand, nó là sản phẩm, nó là một cái gì đó là dịch vụ đặc trưng, thì đó là cái rất là quan trọng. Vì ví dụ như kiểu bên Mỹ thì mình có kiểu Microsoft, Apple, mà nói cái là mình biết là của Mỹ. Hoặc là part of Silicon Valley.
hoặc part of Silicon Valley. Đúng là Việt Nam thì đang thiếu một cái việc đó, thì có rất là nhiều các cái gọi là brains đang out there, thì rất là mong là các bạn cũng sẽ cùng hỗ trợ để tìm ra cái điểm đó. Trước khi chúng ta kết thúc thì các bạn cũng có chuẩn bị một số các cái câu hỏi, và câu hỏi hiện tại không hoàn toàn liên quan đến cái nội dung của chúng ta nhé. Thì để Miro sẽ chọn một số cái câu hỏi để xem nào. Thì nó sẽ có 3 mảng. Cái bảng đầu tiên thì mình cứ chọn trước là bây giờ câu hỏi về Việt Nam. Mình đang nói về cái việc là đặc trưng của Việt Nam. Việt Nam có gì mà các nước khác không có? Có rau thơm. Rau ngổ thì là những cái cách mà mình ăn rau thơm. Mình đi rất là nhiều đất nước, không đất nước nào ăn rau sống như người Việt Nam, và đa dạng và phong phú như là rau thơm của mình. Câu hỏi thứ hai là có những nghi thức nào mà chỉ của Việt Nam có thôi? Mình sẽ không gọi nó là nghi thức, nhưng mà nó có là một signature đàn ông để móng tay dài, gãi mũi. It's true. Có thể là điều gì khó nhất khi mà mình lãnh đạo một công ty? Building a team, maintaining cái team đấy. Đối với mình khó là vì mình manage team, nhưng mà mình cũng là creator, mình cũng là làm về content, làm về nội dung, làm về giáo án. Và cái đấy là cái struggle của mình hiện tại. Đó là mình phải làm mảng creative, nhưng mình cũng get involved in cái phần operation rất là nhiều. Và nó drain cái creativity. Cái 3 cái phẩm chất chính mà Yên Ly đang tìm ở các cái ứng viên của mình. Một người có tâm, funnily enough, một người có tâm, một người tốt. Thứ hai là sự ham học hỏi. Thứ ba là không ngại ngần đặt câu hỏi. Ở nước ngoài các bạn không biết điều gì thì các bạn ý sẽ hỏi luôn. Còn ở Việt Nam mình trải nghiệm đó là mọi người ngại hỏi. Không phải vì mọi người không biết cách hỏi như thế nào, mà vì deep down mọi người sợ bị đánh giá. Thì đấy nó lại là một cái câu chuyện văn hóa ứng xử rất to, rất dài, rất lâu. Ngày Chủ nhật lúc 10 giờ sáng thì bạn đang làm gì? Trông con. Hay trông con cho con ăn, possibly đang lau nôn mửa gì đấy của các bạn nhỏ. Bạn học những cái kiến thức mới thì ở đâu? Mình rất yêu podcast. Mình thấy podcast là một cái platform mà luôn luôn học hỏi được nhiều kiến thức trong lúc bạn đang làm một cái gì đấy khác, đang giặt quần áo, đang rửa bát, đang đi bộ. Và mình mê cái sự kể chuyện. Mình thấy nó là một cái platform mà thực sự mình yêu, tại vì nó rất là intimate. Có thời gian thì mình sẽ đọc sách, vì nó cũng là một cách mà mình thiền. Đọc sách thì không thể nào lướt điện thoại được cùng một lúc, đọc sách là đọc sách, đọc và nghe podcast. Thì cái podcast nào là cái podcast Yên Ly đang đánh giá là hay nhất trong suốt từ 14 năm vừa rồi? Oh my goodness. Internationally nhá. Trước đây thì mình nghe có một cái của New York Times tên là The Modern Love, là mình nghe một thời gian rất là lâu, giờ mình không nghe nữa. Nhưng mà gần đây thì một trong những cái podcast mà mình mê và yêu cũng một thời gian rất là lâu rồi, đó là Armchair Expert của Doug Shepard. Là những cái bài phỏng vấn, kể chuyện, và nó very human. One of my favorite. Rất là cảm ơn Yên Ly đã dành thời gian đến với cả Vietnam Innovator và chia sẻ những câu chuyện của mình, và cũng như chia sẻ những cái plan của mình trong tương lai. Thank you so much. Thank you, Miro. Cảm ơn Yên Ly. Thank you. Với hệ sinh thái chăm sóc sức khỏe toàn diện, GeoHealth tích hợp công nghệ tối ưu hóa trải nghiệm thăm khám từ trực tuyến đến trực tiếp, giúp khách hàng dễ dàng tiếp cận dịch vụ chất lượng với chi phí hợp lý. Phòng khám thông minh GeoHealth sở hữu đầy đủ năng lực của một phòng khám đa khoa với đội ngũ bác sĩ giỏi và trang thiết bị hiện đại, mang đến trải nghiệm chăm sóc sức khỏe ưu việt. GeoHealth đang tiến gần với mục tiêu mở rộng hệ thống phòng khám toàn quốc với số vốn đầu tư lên đến 20 triệu đô từ vòng gọi vốn Series B.